Dạ, xin chào mọi người, mình là Thanh, quản lý cửa hàng Michelin KC Việt Lê Vân tại Phan Rang Tháp Chàm, Ninh Thuận. Thì cửa hàng này là có lịch sử hơn 20 năm, bắt đầu từ 2003, đây là nghề gia truyền của bố mình. Thì xuất phát điểm ngày xưa thì chủ yếu bán về các sản phẩm như là Cashmere DDC, hàng bố vải, tải nhẹ, tải nặng, hàng nội. Thì theo xu thế phát triển thì sau này mình mới tiến hành làm nhà phân phối, bán thêm các sản phẩm khác như Michelin, Maxxis, Hankook hoặc Continental. Thì theo xu thế phát triển của thị trường hiện tại thì cái lượng xe du lịch nó lên rất là nhiều, cho nên là ý tưởng của mình là lên thành một cái trung tâm dịch vụ với đầy đủ thiết bị chuyên nghiệp, mà điểm nhấn trong đó là Hunter, để cho mọi người có một cái địa điểm đáng tin cậy để tới chăm sóc xe cho mình. Năm 2016, trong quá trình đi tìm đối tác để nâng tầm cái trung tâm dịch vụ này lên thành một trung tâm dịch vụ lớp chuyên nghiệp, thì chúng tôi đã cơ duyên tìm đến được Hunter. Và hiện nay sau hơn 10 năm sử dụng thì chúng tôi đã có 2 dàn Hunter tại đây, một điểm và một điểm mới khai trương ở dưới khu K1 Vương An Khang. Thì lúc đầu thật sự để mà đầu tư cho một cái dàn Hunter này thì là chi phí rất là cao, đó là điều đáng lo ngại nhất từ ban đầu. Nhưng mà qua quá trình sử dụng thì chúng tôi thấy rằng là cái dàn Hunter này biệt là cực kỳ tiện lợi, chính xác và không hề hư ống vặt. Cái đó là cái mà chúng tôi hoàn toàn tin tưởng và đầu tư nhiều dàn Hunter trong tương lai. Nhớ ngày đầu mới làm Hunter này, khách hàng tới tò mò cứ hỏi đây là cái máy gì, ai cũng tò mò và nghĩa là đứng quan sát canh kỹ thuật viên rất là kỹ, thì máy rất là mới, công nghệ hoàn toàn mới tại khu vực này. Thì sau khi mà kết quả cho ra được, sau khi cân mâm bấm chì, chỉnh thức lái hết, làm mọi thứ cho khách, thì khách nhận cái xe xong và cảm nhận cái lái hoàn toàn khác, chạy xe hoàn toàn mượt mà, thì đó là điều rất là happy. Đó là cái căn cứ để khách tin tưởng ủng hộ chúng tôi và giới thiệu thêm nhiều người quay lại với chúng tôi trong thời gian tới. Trước đây, trước khi mà có cái dàn Hunter cân chỉnh thức lái này thì tại Ninh Thuận cái việc mà cân chỉnh thức lái thường rất là ít. Đa số là chỉ các gara họ làm cho những xe quen hoặc những cái xe nào họ thông thuộc. Và thời gian làm cho một cái xe thì rất là lâu, 50 phút, 1 tiếng hoặc nhiều khi cả một ngày. Bởi vì công nghệ khá là thô sơ và thường là rất là nhiều sai số. Từ khi mà Lê Vân có cái dàn Hunter này thì thời gian chỉnh một chiếc xe nó chỉ còn tầm 15-20 phút và độ chính xác cực kỳ cao. Hơn nữa là cái chỉnh đa dạng được nhiều loại xe khác nhau, cho nên là khi các khách hàng nhận được cái kết quả mình phản hồi lại thực tế trên máy như thế này thì họ rất là tin tưởng và họ cảm nhận được cái xe họ thật sự là được chỉnh rất là chuẩn. Cái điều đó là mang lại cái lợi nhuận rất là lớn và mang lại niềm tin cho khách hàng kỳ nhiều. Thực sự cái thương hiệu Hunter giống như là cái cục 500 hút khách hàng về cho cửa hàng Lê Vân vậy. Bởi vì Hunter là một cái thương hiệu bảo chứng cho chất lượng, hơn nữa là kỹ thuật viên được đào tạo rất là chuyên sâu bài bản tại các trung tâm đào tạo của Hunter. Cho nên là đảm bảo là chất lượng đầu ra sau khi mà chỉnh một cái xe là hoàn toàn chuẩn. Điều đó là mang lại một cái lực hút rất lớn, khách hàng rất là mong muốn để đến Lê Vân được trải nghiệm dịch vụ Hunter, mang lại nhiều lợi ích nhiều hơn cho cửa hàng. Hunter Made in USA. Hunter là cái điều bảo chứng cho chất lượng và cái điều mà tất cả khách hàng đều nhớ về Lê Vân. Nghĩa là khách hàng muốn tới Lê Vân để trải nghiệm được dịch vụ Hunter. Sản phẩm thì có thể mua bất kỳ nơi nào, nhưng mà trải nghiệm dịch vụ thì không phải nơi nào cũng giống nhau. Đối với những cái xưởng mà có Hunter trong tiệm thì có nghĩa là đảm bảo cho một cái là chất lượng chuyên nghiệp, hơn nữa là cái kỹ thuật viên được đào tạo rất là lành nghề, đảm bảo cho bạn là luôn luôn đạt chất lượng cực kỳ tiêu chuẩn và mang lại cái sự tin tưởng rất lớn cho khách hàng trong thời đại mà khách hàng đi đâu cũng phải search kiếm về cái địa chỉ uy tín trước khi mà bắt đầu cân chỉnh, trước khi mà làm thực hiện dịch vụ. Xin giới thiệu đây bạn Dương. Dương thì gắn bó với mình cũng hơn 10 năm, là người làm ở Hunter với mình ngay từ ban đầu. Thì theo em đánh giá thì như thế nào về cái máy Hunter này? Máy Hunter đây là có độ chính xác rất là cao và rất dễ sử dụng, ít sai số. So với những dòng máy khác thì độ chính xác của Hunter là số 1. Mà Hunter này anh nghe nó có đặc biệt rất là hay là cái thông số kỹ thuật hầu như là được cập nhật liên tục, đúng không? Chính xác. Ví dụ như các hãng xe VinFast. Và sau khi mà chỉnh Hunter ngày đầu tiên em chỉnh nó có bỡ ngỡ, khó chịu không? Cũng không có chuyện gì, máy đó cũng dễ sử dụng. Là do em được đào tạo rất là kỹ rồi kia, đúng không? Đúng rồi, đây là. Và nếu mà sau khi chỉnh xong em thấy cảm giác khách hàng có hài lòng khi mà được em chỉnh không? Là khách hàng rất là hài lòng. Bản thân em chỉnh xong em có thấy hài lòng với kết quả mình chỉnh được không? Rất là hài lòng. Em cảm nhận được là sự khác biệt trước và sau khi chỉnh, đúng không? Chính xác. Và nếu như em là người chấm điểm thì em cho Hunter mấy điểm?
Nếu mà người chấm điểm là em cho Hunter là 10 điểm. Còn đối với em á, riêng là em chỉ chấm 9 điểm thôi, để Hunter và đội kỹ thuật của bên chúng em để phát triển hơn về máy nữa. Lúc đầu khi mà mới đầu tư cái dàn Hunter này thì chi phí tầm đâu khoảng cỡ 2 tỷ. Thì chi phí ở thời điểm đó cách đây khoảng hơn 10 năm là một chi phí khá là lớn. Và như hiện tại thì doanh thu tạo ra từ Hunter và các dịch vụ đi kèm tầm khoảng hơn 100 triệu một tháng. Như vậy tính lên quanh đâu đó thì chúng ta sẽ mất khoảng tầm cỡ 5 năm là thu hồi được cái vốn đó. Thì ngoài chi phí đầu tư ban đầu là 2 tỷ thì thêm những cái khoảng thời gian khó khăn như là thời gian đầu người ta chưa hiểu Hunter là gì, rồi phải marketing, quảng cáo, chi phí đào tạo nhân sự cho các bạn nắm rõ kỹ thuật về Hunter. Thì đó là khoảng thời gian ban đầu hơi khó khăn thôi. Nhưng mà sau khi thời gian mà hoạt động được thường xuyên, mọi người biết Hunter là gì và thấy hiệu quả của nó thì khách hàng kéo lại một cách là khá là thường xuyên. Nhờ đó mà cái doanh thu tạo được từ Hunter hay cửa hàng nó khá là ổn định. Đối với các gara mới hiện tại thì cái phần đó nó sẽ được giảm bớt rất là nhiều, bởi vì Hunter bây giờ là một thương hiệu quá nổi tiếng rồi. Thế là người ta có thể biết Hunter cách rộng rãi, và Hunter là một cái điều gì đó để người ta tìm đến cửa hàng. Thì chi phí marketing hay gì đó thì nó sẽ giảm đi rất nhiều, và cái khả năng mà thu hồi vốn trong cái giai đoạn nó sẽ ngắn hơn so với chúng tôi ngày xưa đã từng làm Hunter. Với hoạt động của một cửa hàng lớn như thế này thì chi phí cố định hàng tháng theo từng năm nó sẽ tăng dần. Ví dụ như chi phí điện nước, nhân công và chi phí nâng cấp hệ thống, dịch vụ, rất là nhiều thứ. Do vậy chúng ta cần phải có một cái dòng tiền ổn định để duy trì được hệ thống và phát triển hệ thống mới lên. Thì Hunter cho chúng ta điều đó, bởi vì định kỳ 6 tháng hoặc 10.000 cây số thì khách hàng phải đi bảo dưỡng định kỳ theo khuyến cáo của Hunter để đảm bảo được là cái xe mình dùng tốt nhất. Ngoài ra khi mà khách hàng tới cửa hàng chúng tôi thì sẽ có thêm cơ hội để bán hàng thêm các dịch vụ sản phẩm đi kèm, ví dụ như là van, áp suất lớp hay gì đó, để cho khách hàng an toàn trên mọi cung đường. Và cái đó là cái lượng tiền, dòng tiền tương đối ổn định, nghĩa là khách sẽ đi quay lại rất là nhiều và nhanh trong thời gian đó, còn hơn là bán một cái lớp. Bây giờ nếu mà với cái phương tiện đi tại Ninh Thuận hoặc tại các vùng quê như tôi thì một cái đồng đời lớp chắc phải vài năm, 4 đến 5 năm hoặc lâu hơn cả 10 năm thì họ mới thay lớp lại. Như thế thì chúng ta sẽ không có được cái dòng tiền cố định để mà trang trải cho cái chi phí thường niên hoặc hàng tháng. Trong quá trình sử dụng thì thiết bị nào cũng sẽ hư, và Hunter cũng không phải là ngoại lệ. Tuy nhiên mà cái hư hỏng của Hunter thì chủ yếu xuất phát từ chính bản thân chúng tôi, là do cái nguồn điện lúc đầu nó không được ổn định. Sau đó khi mà mọi thứ được ổn định rồi thì hầu như Hunter nó không hư ống vạc nữa. Nếu mà đã từng trường hợp xảy ra hư ống vạc thì các kỹ thuật viên của Hunter khá là tốt. Chúng tôi chỉ cần alo gọi điện gì đó thì họ sẽ cố gắng xử lý giải quyết chúng tôi trong vòng 1 ngày, hoặc lâu hơn thì 2-3 ngày, nhưng mà thường rất ít khi hư ống vạc, nên là cái đó là cái thuận lợi và chúng tôi có thể an tâm sử dụng Hunter là vì lý do đó. Luôn luôn đảm bảo là cái máy trong tình trạng rất là tốt. Thì trải qua hơn 10 năm sử dụng thì Hunter đã mang lại cho chúng tôi rất là nhiều lợi ích, cho nên là chúng tôi hoàn toàn tin tưởng vào Hunter và sẽ cố gắng kết nối Hunter với tất cả các gara khác để cho mọi người hiểu rằng Hunter là số 1 về chất lượng và dịch vụ. Và nếu mà có mở thêm cửa hàng thì chắc chắn chúng tôi vẫn dùng Hunter, và chứng minh rõ điều đó nhất là năm vừa rồi chúng tôi mới mở cửa hàng ở dưới khu K1 Vương An Khang, Michelin Car Service, thì chúng tôi đã dùng full thiết bị Hunter, được đầu tư mới hoàn toàn để đảm bảo rằng là chất lượng dịch vụ phục vụ với khách hàng luôn luôn là tốt nhất, luôn luôn đồng bộ trong hệ thống của Lê Vân. Một lời khuyên chân thành cho các anh chị gara muốn mở một trung tâm dịch vụ chuẩn chỉnh thì nên dùng thiết bị Hunter, bởi vì Lê Vân đã đi trước và làm và thấy hiệu quả từ nó. Có thể chi phí ban đầu là một cái điều rào cản rất là lớn đối với tình hình tài chính hiện tại rất là khó khăn của tất cả các gara. Tuy nhiên nếu xét về phương diện đường dài, về thương hiệu mà Hunter gắn liền đồng hành phát triển cùng bạn thì nó là một sự đầu tư xác đáng và chính xác. Nghĩa là cứ nhìn vào Hunter là bạn biết là bạn là một gara muốn đầu tư cách chuẩn chỉnh nhất, chỉnh chu nhất và chất lượng nhất cho từng dịch vụ bạn mang lại cho khách hàng. Nó giống như là một cái bảo chứng cho chất lượng vậy đó. Lời khuyên thật tình là nếu bạn muốn đầu tư thì cứ nên đầu tư vào Hunter, để vì nó là mang gắn liền với sự phát triển của bạn trong một thời gian dài, chứ không phải là ngày 1, ngày 2. Cái khoảng thời gian thu hồi vốn nó sẽ lâu hơn so với tất cả các hệ thống khác, nó giá rẻ hơn, nhưng mà chất lượng đi kèm về sau thì nó sẽ ổn định hơn.